Xin chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với kênh podcast của Pink Styles. Hôm nay, hãy cùng tôi làm một điều khác biệt. Hãy tạm gác lại những phân tích chiến thuật, những trận đấu đỉnh cao của hiện tại. Thay vào đó, tôi muốn mời các bạn cùng tôi bước lên một cỗ máy thời gian, bật một cuốn băng cassette cũ kỹ và quay ngược về thập niên 90 của thế kỷ trước. Đó là một thập kỷ đặc biệt, một thập kỷ bản lề khi đất nước vừa mở cửa, còn nhiều bỡ ngỡ nhưng cũng tràn đầy khát vọng. Và trong dòng chảy hối hả của thời đại ấy, trên bản đồ bóng bàn Việt Nam, có một cái tên đã tỏa sáng rực rỡ như một vì sao bắt đầu, trở thành một biểu tượng, một định nghĩa cho sự thống trị tuyệt đối. Người ta gọi cô bằng một danh xưng đầy kính trọng và yêu mến, Nữ Hoàng. Tên cô là Ngô Thu Thủy. Có lẽ nhiều người trong thế hệ chúng ta hôm nay chỉ biết đến cô qua những dòng tư liệu ngắn ngủi, những con số thống kê khô khan. Nhưng bạn biết không, đằng sau vương miện của một nữ hoàng, đằng sau ánh hào quang của 8 chức vô địch quốc gia, đằng sau khoảnh khắc lịch sử vỡ òa tại Jakarta năm 1997 là một câu chuyện khác. Một câu chuyện về những ngày đầu tiên đầy gian khó ở Hà Nội, về một lò luyện khắc nghiệt đã tôi rèn nên ý chí thép, về những giọt mồ hôi mặn chát và những giọt nước mắt đã đổ xuống trong thầm lặng khi không một ai nhìn thấy. Hôm nay, chúng ta sẽ không chỉ kể lại một câu chuyện, chúng ta sẽ cùng nhau sống lại nó, sống lại hành trình hun đúc nên một nữ hoàng. Để hiểu được một huyền thoại, ta phải hiểu về mảnh đất, về không khí của thời đại đã nuôi dưỡng họ. Ngô Thu Thủy sinh năm 1973 tại Hà Nội. Hãy thử hình dung về Hà Nội của những năm 1980, nơi cô bắt đầu những cú vung vật đầu tiên. Đó là một Hà Nội vừa bước ra từ chiến tranh, còn hằn sâu những vết thương và vô vàn khó khăn của thời bao cấp. Một Hà Nội của những tiếng giao đêm, của những chiếc xe đạp cọc cạch, của tem phiếu và những bữa ăn còn đạm bạc. Trong bối cảnh ấy, thể thao không phải là một lựa chọn xa hoa. Nó là một con đường, một sứ mệnh. Những tài năng nhí như Ngô Thu Thủy được phát hiện và đưa vào hệ thống đào tạo tập trung của nhà nước. Nhưng môi trường ấy, xin thưa, khắc nghiệt vô cùng. Thể thao khi đó không chỉ là đam mê, nó còn là niềm tự hào dân tộc, là một trong số ít những con đường để khẳng định vị thế Việt Nam trên trường quốc tế. Mỗi vận động viên không chỉ thi đấu cho riêng mình, họ mang trên vai sứ mệnh và kỳ vọng của cả một quốc gia. Và trong cái lò luyện ấy, hành trình khổ luyện của Ngô Thu Thủy đã bắt đầu. Cụm từ này nghe có vẻ quen thuộc, nhưng để cảm nhận được sự khắc nghiệt của nó, chúng ta phải thực sự dùng trí tưởng tượng. Hãy hình dung về một phòng tập đơn sơ, có lẽ tường đã ngả màu, ánh sáng không đủ, nhưng không khí thì đặc quánh lại bởi sự tập trung và mồ hôi. Tiếng bóng bàn lạch cạch đơn điệu vang vọng từ sáng sớm đến tối mịt, trở thành bản nhạc nền cho cả tuổi thơ của cô. Đó là chuỗi ngày dài thấm đẫm mồ hôi, nước mắt và sự kiên định đến phi thường. Mỗi ngày bắt đầu từ tờ mờ sáng, khi cả thành phố còn đang say ngủ, Ngô Thu Thủy đã phải bật dậy. Không phải với cây vợt, mà là với những bài tập thể lực tưởng chừng như vắt kiệt sức lực, để xây dựng một nền tảng sức bền. Những vòng chạy quanh sân vận động trong cái lạnh se sắt của mùa đông Hà Nội, những bài tập cơ bụng, cơ tay đến rã rời. Rồi sau đó mới là hàng giờ liền đứng bên bàn bóng, miệt mài lặp đi lặp lại hàng ngàn lần, hàng vạn lần những kỹ thuật cơ bản, giao bóng, đỡ bóng, cho đến những cú giật tấn công uy lực. Đôi tay phồng rộp rồi chai sạn, đôi chân mỏi nhừ, mồ hôi ướt đẫm lưng áo. Tiếng bóng lạch cạch ấy trở thành người bạn đồng hành duy nhất, trở thành nỗi ám ảnh và cũng là nguồn động lực. Đó là một cuộc chiến không ngừng nghỉ với giới hạn của bản thân, nơi sự mệt mỏi về thể chất phải nhường chỗ cho một ý chí sắt đá. Nhưng bóng bàn không chỉ là cuộc chiến thể lực, nó còn là một cuộc đấu trí căng thẳng, một cuộc chiến của thần kinh. Áp lực tâm lý trong thi đấu là vô cùng lớn. Mỗi pha bóng chỉ diễn ra trong tích tắc, đòi hỏi sự tập trung tuyệt đối và khả năng ra quyết định cực nhanh. Và có lẽ thử thách lớn nhất chính là sự cô đơn. Sự cô đơn của một môn thể thao cá nhân. Thử tưởng tượng bạn là một cô gái trẻ, một mình đối mặt với mọi khó khăn trên sân đấu, trước những đối thủ sừng sỏ, trước sự kỳ vọng của cả một dân tộc. Không có đồng đội để chia sẻ gánh nặng trong khoảnh khắc quyết định. Chỉ có bạn, cây vợt và đối thủ bên kia bàn. Những đêm dài sau buổi tập, khi cơ thể đau nhức, có lẽ cô cũng đã từng có những giây phút yếu lòng, những giọt nước mắt lặng lẽ rơi. Nhưng rồi ngày mai, cô lại đứng dậy,
cầm vợt lên và tiếp tục. Để vượt qua tất cả, Ngô Thu Thủy đã phải rèn luyện trong mình một tinh thần thép, một sự bình tĩnh đến lạ thường. Và rồi, sau bao nhiêu nỗ lực không mệt mỏi, sau bao nhiêu mồ hôi và nước mắt đã đổ xuống, quả ngọt đầu tiên đã đến. Năm 1992, Ngô Thu Thủy lần đầu tiên bước lên bục cao nhất của giải vô địch quốc gia. Khoảnh khắc đó, tấm huy chương vàng đầu tiên đó, nó không chỉ là một danh hiệu, nó là sự đền đáp cho tất cả. Nó là lời khẳng định đanh thép cho sự trưởng thành vượt bậc, là cột mốc báo hiệu sự xuất hiện của một thế lực mới. Đó là khoảnh khắc nữ hoàng bắt đầu triều đại của mình, một triều đại sẽ thống trị suốt cả thập niên 90. Danh xưng nữ hoàng của thập niên 90 không phải là một lời tán dương suông. Nó được chứng minh bằng những con số thống kê không biết nói dối, bằng một sự thật hiển nhiên trên mọi đấu trường quốc nội. 8 lần vô địch quốc gia ở nội dung đơn nữ. 8 lần, xin nhắc lại là 8 lần, tại giải đấu danh giá nhất Việt Nam, nơi quy tụ tất cả những tay vợt xuất sắc nhất từ mọi miền đất nước. Việc vô địch một lần đã là kỳ tích, nhưng lặp lại điều đó 8 lần cho thấy một đẳng cấp vượt trội, một sự ổn định phi thường. Kể từ chức vô địch đầu tiên năm 1992, Ngô Thu Thủy đã biến giải đấu quốc nội thành sân khấu của riêng mình. Cô gần như không có đối thủ xứng tầm trong suốt những năm 1990. Cô không chỉ thi đấu, cô định nghĩa lại tiêu chuẩn của một nhà vô địch. Mãi rất lâu sau này, kỷ lục đó mới bị vượt qua bởi một huyền thoại khác là Mai Hoàng Mỹ Trang với 13 lần vô địch. Nhưng điều đó không hề làm lu mờ di sản của Ngô Thu Thủy. Nếu Mỹ Trang là người kế vị xuất sắc, thì chính Ngô Thu Thủy là người đã xây dựng nên ngai vàng, người đã định hình nên hình ảnh của một nhà vô địch nữ tuyệt đối trong lòng người hâm mộ. Khi đã chinh phục mọi đỉnh cao trong nước, khát vọng của nữ hoàng bắt đầu hướng ra biển lớn, đấu trường khu vực. Và trên hành trình đó, cô đã tìm thấy một người đồng đội, một mảnh ghép không thể hoàn hảo hơn: Vũ Mạnh Cường. Sự kết hợp giữa hai cái tên này đã tạo nên một trong những cặp đôi huyền thoại nhất lịch sử thể thao Việt Nam. Đây không phải sự kết hợp ngẫu nhiên, mà là một quyết định chiến lược mang tầm quốc gia. Vũ Mạnh Cường cũng như Ngô Thu Thủy là một tượng đài của bóng bàn nam, chủ nhân của 7 chức vô địch quốc gia và 2 huy chương vàng đơn nam SEA Games danh giá. Ghép hai tay vật thống trị tuyệt đối của cả một thế hệ vào một cặp đôi là một nước đi chiến lược của ban huấn luyện. Họ chính là đội hình trong mơ, là niềm hy vọng lớn nhất của quốc gia, với mục tiêu tối thượng là chấm dứt cơn khát vàng kéo dài hàng thập kỷ của bóng bàn Việt Nam tại các kỳ đại hội thể thao Đông Nam Á. Lối chơi của họ dường như được sinh ra để dành cho nhau. Sức mạnh, những cú tấn công sấm sét như vũ bão của Vũ Mạnh Cường kết hợp một cách hoàn hảo với sự khéo léo, những pha xử lý bóng tinh tế và khả năng phòng ngự bền bỉ đến khó tin của Ngô Thu Thủy. Anh là ngọn giáo sắc bén, còn cô là tấm khiên vững chắc. Anh là cơn bão, còn cô là sự tĩnh lặng uyển chuyển hóa giải mọi đòn tấn công. Họ tạo thành một khối thống nhất, một liên minh bất tử, vừa có thể tấn công vũ bão, vừa có thể phòng thủ kiên cường, sẵn sàng cho trận đánh lớn nhất sự nghiệp. Năm 1997, SEA Games 19 tại Jakarta, Indonesia, cặp đôi vàng Ngô Thu Thủy, Vũ Mạnh Cường bước vào giải đấu với trên vai là sức nặng của lịch sử, của sự kỳ vọng của hàng triệu người hâm mộ quê nhà. Gánh nặng đó mang một cái tên, một con số ám ảnh: 26 năm, 26 năm đằng đẵng. Kể từ năm 1971, bóng bàn Việt Nam chưa một lần giành lại được tấm huy chương vàng ở nội dung đôi nam nữ tại một kỳ SEA Games. Cơn khát vàng kéo dài hơn 1/4 thế kỷ đã trở thành một nỗi ám ảnh, một thách thức khổng lồ. Nó không chỉ là một con số, nó là gánh nặng của nhiều thế hệ đi trước, là những lần lỡ hẹn trong tiếc nuối. Trong bầu không khí căng thẳng và đầy áp lực đó, Thủy và Cường đã thể hiện bản lĩnh của những nhà vô địch vĩ đại. Họ cùng nhau vượt qua từng trận đấu bằng sự kết hợp nhuần nhuyễn giữa kỹ thuật đỉnh cao và một tinh thần thi đấu quả cảm. Mỗi pha bóng không chỉ là cuộc đấu với đối thủ bên kia bàn, mà còn là cuộc chiến chống lại áp lực của lịch sử. Và rồi, khoảnh khắc mà hàng triệu trái tim ở quê nhà nín thở chờ đợi đã đến. Trận chung kết. Hãy tưởng tượng không khí trong nhà thi đấu lúc đó. Tiếng hò reo của khán giả nước chủ nhà, áp lực ngàn cân, set đấu quyết định, từng điểm số giằng co. Và rồi, pha bóng cuối cùng. Khi trái bóng cuối cùng sau cú đánh quyết định rơi xuống phần sân của đối thủ, cả nhà thi đấu như lặng đi một giây, rồi vỡ òa.
Ngô Thu Thủy và Vũ Mạnh Cường đã làm được. Họ ôm chầm lấy nhau trong niềm hạnh phúc vỡ òa. Họ đã giành chiến thắng, mang về tấm huy chương vàng đôi nam nữ tại SEA Games 19. Khoảnh khắc đó, tấm huy chương vàng đó không chỉ là một thành tích thể thao, nó là sự giải tỏa cho 26 năm mòn mỏi đợi chờ, là lời khẳng định đanh thép cho vị thế của bóng bàn Việt Nam trong khu vực. Khoảnh khắc lá cờ đỏ sao vàng được kéo lên trên đất bạn, khoảnh khắc quốc ca Việt Nam vang lên, đó là khoảnh khắc của niềm tự hào dân tộc vô bờ bến. Chiến thắng ấy đã làm nức lòng người hâm mộ cả nước, thắp lại ngọn lửa đam mê và truyền cảm hứng cho cả một thế hệ vận động viên trẻ. Và giá trị của tấm huy chương vàng năm 1997 càng trở nên vĩ đại hơn khi ta nhìn vào dòng chảy của thời gian. Phải mất thêm đúng 26 năm nữa, cho đến tận SEA Games năm 2023, bóng bàn Việt Nam mới có thể tái lập kỳ tích ở nội dung này. Điều đó cho thấy chiến công của Ngô Thu Thủy và Vũ Mạnh Cường tại Jakarta là một đỉnh cao chói lọi, một kỳ tích lịch sử mà phải rất lâu sau mới có người lặp lại được. Không chỉ có tấm huy chương vàng lịch sử, sự nghiệp của Ngô Thu Thủy còn được tô điểm bởi bộ sưu tập huy chương đồ sộ. Huy chương bạc đơn nữ SEA Games 1993, huy chương đồng đơn nữ tại SEA Games 1995 và 1999, và vai trò đầu tàu giúp đội tuyển nữ Việt Nam giành huy chương bạc đồng đội tại SEA Games 1997. Việc liên tục đứng trên bục nhận huy chương ở 4 kỳ SEA Games liên tiếp là minh chứng cho một sự bền bỉ và đẳng cấp phi thường. Năm 2001, khi vẫn đang ở đỉnh cao sự nghiệp, chỉ 2 năm sau khi giành huy chương SEA Games, Ngô Thu Thủy đưa ra một quyết định khiến tất cả phải sững sờ. Cô giải nghệ. Đây không phải là một lời chia tay vì gánh nặng tuổi tác hay chấn thương. Đây mới chính là chi tiết đắt giá nhất, hé lộ về tư duy, tầm nhìn và tính cách của một nhà vô địch lớn. Lý do của cô cho thấy một tình yêu với thể thao theo một cách rất khác, một cách thật trí tuệ. Ở tuổi 28, thay vì tiếp tục thi đấu để kéo dài vinh quang, cô đã chọn một con đường mới, con đường của tri thức. Cô giải nghệ để theo học tại trường Đại học Thể dục Thể thao. Hãy dừng lại một chút để suy ngẫm về quyết định này. Một vận động viên đỉnh cao, đang trên đỉnh vinh quang, lại chọn cách gác vợt để ngồi trên ghế nhà trường. Cô không xem giải nghệ là dấu chấm hết, mà là một bước chuyển mình có chiến lược. Cô muốn biến những kinh nghiệm thực tiễn vô giá tích lũy được sau bao năm thi đấu thành nền tảng kiến thức lý luận bài bản. Cô không chỉ muốn là một người thực hành giỏi, cô muốn trở thành một người hiểu sâu sắc về nguyên lý đằng sau những chiến thắng. Đó có thể xem là trận đấu cuối cùng của cô, một trận đấu không diễn ra trên bàn bóng, mà là một trận đấu cho tương lai, cho sự cống hiến lâu dài với thể thao nước nhà. Đó là một chương cuối đầy ý nghĩa và truyền cảm hứng cho sự nghiệp vận động viên của cô. Một lời khẳng định rằng hành trình của cô không chỉ là về việc giành huy chương, mà là sự cống hiến trọn đời cho thể thao, cả trên sân đấu lẫn trên giảng đường. Dù đã rời xa sân đấu đỉnh cao hơn 2 thập kỷ, di sản mà Ngô Thu Thủy để lại vẫn còn nguyên giá trị và sức ảnh hưởng. Vị trí của cô trong ngôi đền của những huyền thoại thể thao Việt Nam là không thể tranh cãi. Tên tuổi của cô gắn liền với một kỷ nguyên vàng, nơi cô thiết lập những tiêu chuẩn mới về sự thống trị và đẳng cấp. Tấm huy chương vàng SEA Games 1997 cùng Vũ Mạnh Cường vẫn mãi là một trong những khoảnh khắc huy hoàng và giàu cảm xúc nhất lịch sử thể thao nước nhà. Nhưng có lẽ di sản lớn nhất của Ngô Thu Thủy nằm ở chính câu chuyện của cô. Một câu chuyện về sự khổ luyện không ngừng nghỉ, về ý chí vươn tới đỉnh cao, về vinh quang lịch sử và về một quyết định giải nghệ đầy trí tuệ để chuẩn bị cho một chương mới của cuộc đời. Cô là một tấm gương sáng không chỉ về thành tích, mà còn về nhân cách, về tầm nhìn và về lòng dũng cảm để định nghĩa thành công theo cách riêng của mình, cả trong và sau sự nghiệp. Câu chuyện về nữ hoàng Ngô Thu Thủy sẽ mãi là nguồn cảm hứng bất tận cho các thế hệ vận động viên trẻ Việt Nam. Một minh chứng sống động rằng với kỷ luật, đam mê và trí tuệ, mọi đỉnh cao đều có thể được chinh phục.